Đừng chết ở Ả Rập Xê Út của tác giả Nghiêm Hương. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe phần 15 có tựa đề Kế hoạch bí mật. Sáng sớm, tôi ẵm Sarah ra khỏi giường, đi xuống hết mấy tầng xong thì gọi nó dậy để nó leo trở về giường của mình. Cả tòa nhà vắng lặng, tôi bật đèn bếp lên, bắt đầu công việc hàng ngày. Chừng hơn 1 giờ sau thì nghe tiếng Cuban hú hét ầm cả nhà, rồi cậu ta chạy vào bếp. Bộ quần áo ngủ không cài cúc phanh ra, đằng sau là 2 cô em gái và mama đang bất lực gọi tên cậu con trai nổi loạn. Cuban rút con dao thái thịt trên bàn bếp, chạy ra cửa sau. Mama và 2 cô tiểu thư hét lên thất thanh đuổi theo. Tôi nghe tiếng nổ máy rú lên ngoài sân và